mình hy vọng nhiều nên là thất vọng cũng nhiều. Khi mà nghe như kiểu vịt nghe sấm hoảng thì sẽ mất tâm lý. Đã mua được xe ô tô chưa và đã lái được xe chưa? Đặc biệt là joke của các bạn Đức khá là khó cười, mình vẫn không cười được. Khi chỉ vì một cái sự sơ sẩy nào đó thì trong bài thi bọn mình làm sai, sau đó bọn mình phải học lại một kỳ cái môn đó, đều khá là stress và burnout. Xin chào, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình. Mình là Kano và đây là chiếc video đầu tay của mình và mình mong là mọi người sẽ thích nó và ủng hộ thật nhiều nha. Hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại Hamburg, Đức và chuyên ngành mình theo học là chuyên ngành marketing, và sắp tới mình sẽ lên kỳ thứ 2 tại trường Đại học Khoa học Ứng dụng Hamburg, hay còn gọi là HB Hamburg cho những bạn nào muốn tìm hiểu. Và mình vừa trải qua một kỳ thi kéo dài 1 tháng tại trường và hiện tại thì cảm xúc mình khá là khó tả, bởi không chỉ bị vỡ mộng về nhiều thứ mà mình nhận ra là mình có nhiều cái nhận định sai lầm về đại học và cuộc sống đại học trước khi thật sự trải nghiệm nó. Như mọi người đã biết ý, thì du học Đức sẽ yêu cầu các bạn học 1 năm dự bị từ 6 tháng đến 1 năm trước khi được vào đại học, và ngoại lệ là đối với những bạn mà đã học đại học ở Việt Nam 2 năm thì có thể sang đây học trực tiếp đại học. Và đầu tiên mình cứ tưởng là khi mà mình học xong dự bị, tốt nghiệp dự bị và tương đương với bằng C1 tiếng Đức á, thì mình sẽ có thể sống tốt ở đây, hoàn toàn fit in với cuộc sống ở Đức này. Nhưng mà mình đã nhầm. Bởi vì ở dự bị á, bọn mình chỉ được học với các bạn nước ngoài thôi và không có học với một bạn người Đức nào hết. Và khi bọn mình giao tiếp với nhau bằng tiếng Đức thì bây giờ mình nhận ra là hồi đó là bọn mình chỉ có giao tiếp bằng tiếng Đức mà bọn mình đã được học qua sách vở. Vì thế những cái trend, những cái slangs mà các bạn Đức hay là những cái cách mà người Đức mà thật sự sử dụng trong cuộc sống hàng ngày bọn mình không hề biết. Và khi mà mình giao tiếp thì bọn mình có một cái sự nói chậm nhất định, thế là trò chuyện nó sẽ dễ hiểu hơn. Và những tưởng là sau đó mình sẽ có thể hoàn toàn là trò chuyện với các bạn người Đức mà không hề có một rào cản ngôn ngữ nào. Nhưng thật ra là cái lần đầu tiên á, mà mình thật sự nói chuyện với các bạn người Đức, mình thật sự sốc vì mình không hiểu gì cả. Các bạn nói quá nhanh, như kiểu là bản rap nếu như mà nói không hoa, và mình bị lost toàn tập tại vì các bạn dùng quá nhiều slang, xong rồi quá nhiều những cái từ trend words mà mình không hiểu được các bạn đang nói gì. Và mình lúc đó kiểu mình cũng khá là chai mặt khi mà mình cũng muốn tìm hiểu, mình muốn biết đến với các bạn Đức, mình cũng muốn tìm bạn ở đây. Thế là cái lúc đó thì mình cũng cứ tò đi theo các bạn thôi, nhưng mà nghe như kiểu vịt nghe sấm, xong rồi cũng các bạn hỏi mình thì thì ra là cũng không phải là mình không hiểu hết hoàn toàn, nhưng mà mình cũng hiểu được câu trăng, cũng nắm được ý được là các bạn đang nói về cái gì. Nhưng mà nếu mà hiểu 100% các bạn nói gì thì chắc chắn là không. Mà đa phần thì mình sẽ chỉ trả lời được yeah hoặc nay, có nghĩa là có hoặc không, hoặc là sẽ chỉ trả lời được một vài câu ngắn gọn. Có nghĩa là nó cũng không phải hoàn toàn là do mình không biết cách đặt câu hay là không biết cách trả lời những cái khác, nhưng mà như các bạn biết khi mà mình bị lost trong một cuộc trò chuyện thì mình sẽ bắt đầu là hoảng, mình sẽ mất tâm lý, và sau đó thì là thôi rồi Lượm ơi, là tất cả những gì đã chuẩn bị hay là những cái gì mà từ mà mình nghĩ được là trong đầu là mình sẽ nói ra á, thế là xong là hoàn toàn biến mất, và mình chỉ có thể trả lời theo bản năng là có hay không, hoặc là im, và mình sẽ cười như một con ngốc. Lúc đó kiểu trời ơi. Và trong cái tuần đầu tiên á, mình cảm thấy là mình không thật sự là được hoàn toàn hòa nhập với các bạn, và các bạn pha trò cười mình cũng không cười được. Các bạn nói mình cũng không thể gọi là theo kịp được cái tốc độ nói của các bạn. Và tất nhiên là nếu mà mình không yêu cầu các bạn nói chậm lại thì chắc chắn các bạn ý sẽ mặc định là mình có thể theo được cái tốc độ của các bạn nha. Và điều đó khiến cho mình buồn một thời gian khá là dài, thời gian đầu khi mà mình mới vào đại học. Tóm kết quần lại là không phải là các bạn cứ giao tiếp tốt bằng tiếng Đức có nghĩa là bạn hoàn toàn có thể sống tốt ở đây bằng tiếng Đức với người Đức. Thứ hai, đó là cách
cách biệt văn hóa quá lớn giữa phương Đông và phương Tây. Trước khi vào đại học thì mình nghĩ là bản thân mình có một cái khả năng thích nghi cao, vì thế là cái vấn đề văn hóa, khác biệt văn hóa hay là culture shock nó không phải là một cái vấn đề gì quá là to lớn đối với mình, và mình nghĩ là mình sẽ vượt qua nó được. Và thậm chí là mình còn nghĩ là mình sẽ không hề có culture shock cơ. Nhưng mà cho đến khi mà mình thật sự mà cố gắng để fit in vào một cuộc trò chuyện với các bạn Đức thì mình nhận ra là văn hóa chính là thứ ngăn cách đôi ta. Ví dụ như là những cái câu chuyện của các bạn nó xuất hiện trong văn hóa của các bạn nhưng mà chưa hề xuất hiện trong văn hóa của chúng mình, hoặc là có xuất hiện trong văn hóa của chúng mình nhưng mà nó không phải là một câu chuyện để thường ngày mà nói ra. Ví dụ như là các bạn hỏi nhau là sau khi là tốt nghiệp cấp 3 thì đã mua được xe ô tô chưa, và đã lái được xe chưa này nọ kia. Thì nó cũng giống như ở Việt Nam là chúng ta hỏi nhau là thế lên đại học thì mày có định thi bằng xe máy không này, hay là đã có xe máy chưa, hay là vẫn đi xe buýt hay là sao đấy. Nhưng mà cái vấn đề là xe máy và ô tô rất là khác nhau này các bạn. Nó rất là khác nhau, nó là hai khái niệm rất là khác nhau. Và khi các bạn hỏi mình là mình đã có bằng lái ô tô chưa và mình đã có ô tô chưa, thì tất nhiên là rõ ràng là chưa, mình chưa hề được tập lái ô tô, và mình cũng không hề có ô tô. Và các bạn ý sốc vì câu trả lời của mình, và mình cũng sốc vì các bạn thấy sốc. Và đặc biệt là joke của các bạn Đức khá là khó cười. Ngày trước thì mình nghĩ là chắc là do là mình cách biệt ngôn ngữ nên là mình chưa thật sự hiểu hết tất cả các joke của các bạn, thế nên là mình không cười được. Nhưng mà đến bây giờ thì từng câu từng chữ mình đều hiểu hết, nhưng mà mình vẫn không cười được. Và nhiều khi các bạn cười xong mình còn kiểu ủa, hóa ra đấy các bạn đang kể chuyện cười à. Và thật sự là Emotional damage. thứ ba, bởi vì là mình vốn có một hội bạn rất thân ở Việt Nam. Sau khi học đại học ở Việt Nam 1 năm, mình cũng hy vọng là mình sẽ có một hội bạn thân ở bên này. Tại vì thật sự là cái cuộc sống đại học thì nó không chỉ đơn giản là xoay quanh việc học, mà nó còn xoay quanh cả những cái mối quan hệ với nhau, mối quan hệ xã hội. Nhưng mà thật sự là nó không dễ dàng như thế. Và mình nhận ra là qua cái cách mà mình nói chuyện với các bạn, và cũng sau một kỳ học ở đây, thì mình thấy là người Đức so với người Việt Nam, ít nhất là so với người Việt Nam, là chủ nghĩa cá nhân của họ rất là cao. Và họ cũng có một sự phân biệt rất là rạch ròi giữa mối quan hệ bạn học và mối quan hệ bạn thân và mối quan hệ bạn chơi, là nó rất là khác nhau. Có thể thân nhau qua cái việc là làm chung nhóm, hay là sau khi làm việc nhóm với nhau thì chúng mình có thể rủ nhau đi chơi, hay là rủ nhau đi ăn vặt để bắt đầu nói chuyện phiếm. Nếu mà sau đó chúng mình có thể thân nhau từ những cái đó. Nhưng mà ở Đức họ rất là khác. Và hầu hết là mọi người ở trường của mình là đến để học, và sau đó là nếu mà có việc nhóm thì ở lại, và hết việc nhóm thì đi về. Họ không thật sự có nhu cầu là phải kết thân với bạn đại học. Và đa phần là mình nhận ra là người Đức là thường là họ sẽ có bạn thân từ trước đó, là từ hồi bé hoặc là từ hồi học cấp 2, cấp 3. Và hầu như các bạn nước ngoài ở lớp của mình là có nhu cầu để kết bạn với các bạn Đức hơn là thay các bạn Đức thì không có nhu cầu ấy lắm. Nếu mà mình chào các bạn thì các bạn có thể chào lại, nhưng mà không nên hy vọng là các bạn sẽ chào mình trước. Thậm chí là mình cũng đã gặp nhiều trường hợp là mình chào các bạn nhưng mà các bạn cũng không chào lại mình. Thứ tư là cách người Đức teamwork rất khác với cách người Việt Nam teamwork. Sau một thời gian mình trải nghiệm thì mình nhận ra là người Đức không hề phân leader khi làm nhóm, và họ cũng không có nhu cầu là bị phân việc bởi người khác. Ở đây thì mình có cảm nhận là cái tính dân chủ rất là cao, ai cũng có quyền hạn và trách nhiệm ngang nhau. Tuy nhiên thì nếu mà dựa theo cái cách làm này thì chúng mình phải có một cái tinh thần tự giác rất là cao. Bởi vì không có một ai giao việc thì mình phải tự nhận việc, hay là cũng phải thậm chí là phải tự để ý deadline, và phải biết tự bảo ban nhau một cách nhẹ nhàng. Thế nhưng mà không phải ai cũng tự giác. Và hầu như việc làm teamwork của bọn mình không được hiệu quả, vì đáng lẽ ra là nó phải được thực hiện trong một ngày, nhưng mà chính là vì mọi người đợi nhau tự giác, thế nên nó bị kéo dài ra tận nhiều ngày và không giải quyết được. Vì là không có một ai làm leader, nên là không có ai thật sự là đứng ra để nói là mày phải làm cái kia, mày phải làm cái này, và mọi người
đa phần là tao nghĩ là mày nên làm cái này, tao nghĩ là mày nên làm cái kia, nhưng mà mọi người phải nói một cách rất là nhẹ nhàng với nhau, thậm chí là hoặc là không nói gì cả. Nhưng mà nhiều lúc mà mình cũng không muốn bị động như thế, vì là mình cũng là đã từng học đại học ở Việt Nam, mình đã quen với cái việc là làm việc nhóm với cái leader, thì mình phân chia nhóm thì cho những cái thành viên làm. Nhưng mà ở đây thì vì nhiều lúc mà mình cũng muốn bảo các bạn làm cái chủ động, nhưng mà vì không được phân leader một cách chính thức trên danh nghĩa, nên là mình cảm nhận là mình cũng không có quyền gì để phân việc cho các bạn, và các bạn cũng cảm nhận một cái điều tương tự. Sau khi góp ý nhẹ nhàng, chưa chắc các bạn đã nghe. Thứ năm, đó là ở hầu hết các trường đại học ở Đức và cả trường của mình chỉ có một cái kỳ thi cuối kỳ duy nhất và quyết định 100% là các bạn có đỗ hay là trượt cái học phần đó. Không như ở Việt Nam thì các bạn có nhiều bài kiểm tra trong quá trình học, như là điểm kiểm tra miệng, điểm kiểm tra giữa kỳ và điểm kiểm tra cuối kỳ. Vì thế nên đôi khi là cái bài thi cuối kỳ các bạn làm chưa được tốt cho lắm, nhưng mà vì điểm kiểm tra giữa kỳ cao chẳng hạn thì nó vẫn có thể giúp bạn qua môn đó. Nhưng mà với bọn mình thì bọn mình sẽ chỉ có duy nhất một lần để chứng tỏ bản thân đủ tư cách để qua được cái môn đó ấy, và không bị học lại cái môn đó. Và điều này khá là khó bởi vì nó gần như là một cú one shot với mọi người. Đôi khi là trong cái quá trình học thì cái performance của mình rất là tốt, nhưng mà đôi khi chỉ vì một cái sự sơ sẩy nào đó thì trong bài thi bọn mình làm sai, sau đó bọn mình phải học lại một kỳ cái môn đó. Càng khó hơn cái chương trình học cho sinh viên kỳ 1 bọn mình vừa rồi khá là nặng, khi mà cái kỳ thi đó cũng kéo dài từ cuối tháng 1 cho đến cuối tháng 2. Và trong quá trình thi đó mọi người đều khá là stress và burnout. Theo kinh nghiệm á, từ các anh chị đi trước á, thì là hầu như là mọi người sẽ lựa chọn là sẽ không thi hết tất cả các môn trong cùng một kỳ, tùy thuộc vào cái khả năng và năng lực của mình và cái khả năng chịu được cái áp lực của bản thân để chọn xem là kỳ là thi bao nhiêu môn.